Hello, Trúc Ngọc Hà xin chào cả nhà mình nhé. Dạ vâng rồi, thì hôm nay em Hà sẽ về được rất chi là nhiều đèn led mới cũng như là một ít cái dòng sản phẩm mới của nhà em Hà mới về. Thì trước tiên vào đầu like bao giờ cũng vậy, em Hà xin cả nhà mình chơi một nút like và một nút đăng ký kênh để nhiều người biết tới Trúc Ngọc Hà nhà em nhiều hơn. Dạ vâng, mình cứ liên hệ vào số hotline in trên màn hình để in cho các bạn nhân viên hỗ trợ và tư vấn chốt đơn hàng cho mình nhé. Và shop em thì nằm tại Nhân Trạch, Đồng Nai. Mình cứ liên hệ với em rồi lại là ship code toàn quốc, mình được kiểm tra hàng trước khi thanh toán vào đơn. Chương trình em vẫn đang có chương trình hỗ trợ cho khách hàng là cứ đơn trên hơn 200.000 là em Hà bao ship rồi. Dạ vâng rồi, thì em sẽ vào chi tiết sản phẩm đầu tiên, đó là sản phẩm về cái dòng con này là con xăng Zippo. Dòng xăng Zippo này của nhà em thì dòng này hiện tại là em về cũng số lượng khá là nhiều luôn. Và con này thì nó sẽ sử dụng cho những cái Zippo nhà mình đó. Và em thấy khách khen quá trời luôn về cái dòng sản phẩm này. Em vẫn nhập về bán cho mình với giá là 35.000 cho một hộp xăng Zippo. Mời cả nhà mình nhanh ta lên mã giúp em là xăng Zippo với giá là 35k. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con bọc gối, nệm bọc gối để in cho cả nhà mình sử dụng mà đi đạp xe đạp này, mình tập thể dục, mình tập chạy bộ này. Ví dụ như là gối, tình trạng của anh nào mà hay bị đau nhức gối thì mình sử dụng cái nệm này luôn cho em nhá. Hoặc là ví dụ như là chị nào mà tập yoga á, mà bị đau đầu gối khi làm các cái động tác á, thì mình sử dụng cho em luôn cái bọc gối này. Và bọc gối này thì hàng chuẩn xịn sò loại một cho mình luôn. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em là đệm bọc gối với giá là 70.000 cho một cái đệm bọc gối như này nhá. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em là đệm bọc gối với giá là 70k. 70k cho một cái nệm bọc gối như này. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi còn anh nào mà lấy một cặp thì với giá là 130.000 nhá, 130.000 một cặp như này luôn. Đây gọi là một cặp này, là 2 chiếc. Còn nào anh lấy một chiếc thì là với giá là 70.000 nhá. Mời cả nhà mình. Còn lấy một cặp là 130. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con bao tay thể thao. Đây là dòng bao tay thể thao đen của nhà em Hà luôn. Cái dòng này thì khá là ok cho các anh sử dụng mà mình đạp xe đạp hoặc là mình chạy xe máy các kiểu đều được ok luôn. Rồi dòng sản phẩm này thì hiện tại là em Hà đang để hỗ trợ cho gia đình nhà mình với giá là 50.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là con này là gọi là bao tay đen với giá là 50k cho con bao tay đen này nha cả nhà nhá. Rồi con này thì nó sẽ có luôn cả cái nút chống trơn trượt cho mình như này luôn, có cái nám như này luôn. Và bên trong thì được lót hoàn toàn là bằng nhung như này, rất ok, êm ấm như này luôn nhá. Rồi mình ngã thì nó sẽ có cái này chống trơn trượt cho mình với giá chỉ có là 50.000 cho cái bọc bao tay đen. Mình lên mã giúp em là bao tay đen với giá là 50.000. Rồi còn anh nào mà thích đi bao tay lính thì mình lên hộ em là bao tay lính. Đây là bao tay lính nhá các anh nhá. Dòng bao tay lính này thì hiện tại em Hà đang để cho mình với giá chỉ có là 50.000 cho cái con bao tay lính như này. Đó, bao tay lính này thì sẽ có cái cao su này hỗ trợ chống trơn trượt cho các anh đi tập thể dục thể thao rất chi là ok luôn nhá. Và con này thì nó cũng có trơn trượt luôn này, với giá chỉ có là 50.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi, em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con dán ngải cứu. Dòng dán ngải cứu này thì hiện tại là em đang hỗ trợ cho nhà mình với giá chỉ có là bao nhiêu? Dòng dán ngải cứu này thì em sẽ hỗ trợ cho mình là 20.000. 20.000 cho một hộp. Và nếu anh nào mua 5 hộp em Hà sẽ tặng một là thành 6 nhá. Là thành 6 hộp cho chương trình mua 5 tặng 1 nhá. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi, con này là con thải độc chân. Thải độc chân này thì em Hà cũng đang hỗ trợ cho các anh với giá là bao nhiêu ạ? Với giá là 40.000 cho một hộp như này. Mua 5 tặng 1 luôn. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là dán ngải cứu. Mua 5 tặng 1 với giá là 40.000 một hộp nha cả nhà nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con đèn nháy của nhà em. Dòng đèn nháy này thì em sẽ lên trước tiên đó là về cái dòng con đèn nháy nước này của nhà em mới về nhá. Hàng này là hàng mới về đây. Hàng này bao chất lượng luôn và sử dụng rất chi là đẹp luôn. Em thấy hay lắm từ nãy đến giờ luôn. Đó, nó nháy rất chi là đẹp luôn và nó như kiểu cái giọt nước như này nhá, anh nhá. Đó, bên trong này sẽ làm như kiểu giọt nước này rất đẹp luôn. Đấy, rất ok luôn. Rồi con này thì nhà em sẽ là dây dài 5m. Dây dài 5m nhá, có hỗ trợ nối cho mình luôn. Đây, hỗ trợ nút nối luôn cho mình và có chống nước cho mình nhá. Dòng này thì chống nước cực kỳ là ok luôn. Rồi em tắt tất cả đi cho nó đỡ nháy, nó nháy loạn xị ngộng cả mắt lên rồi. Đấy, đợi em tắt lên, đi đến đâu em sẽ giới thiệu sản phẩm đến đấy cho nhà mình luôn. Rồi.
Con này thì mình sẽ lên mã giúp em là đèn nháy. Dòng này là đèn nháy nước, chống nước cho mình rất cao nhá. Dòng này thì chống nước 100% cho mình luôn này. Ngoài ra thì cái quả nháy của nó sẽ là như thế này luôn. Đó, nháy như này rất ok. Và con này thì nó sẽ nháy đủ màu cho nhà mình luôn nhá. Đây em sẽ cắm thử cho cả nhà mình xem luôn. Đấy, em rút hết tất cả những cái này ra. Cắm riêng một đó thôi thì cả nhà mới nhìn rõ được. Chứ cắm nhiều con loạn hết mắt lên. Đó, đây. Đấy. Rồi, cái dòng này á thì là nó sẽ hỗ trợ cho các anh với giá, ví dụ như là mình để sử dụng cho em là mình để mình lắp ra ngoài trời này, mình lắp vào những cái đường hiên nhà mình rất đẹp luôn đấy. Nó nháy rất đẹp luôn cái dòng sản phẩm này. Thì con này em thử đếm nó có bao nhiêu quả? 1 này, 2 này, 4 này, 6 này, 8 này, 10, 11 quả nhé cả nhà nhé. Con này nó sẽ gồm là 11 quả bóng như này nhá, 3, 6 này, 7, 8 này. Đâu, đúng không? 3 này, 4 này, 1, 2, 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7 này, 8 này, 9 này, 10. Con này nó sẽ có 10 bóng đi kèm cho mình, dây dài 5 mét. Em Hà đang để cho nhà mình với giá là bao nhiêu ạ? 330.000. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em là mã này là mã led nước với giá là 330.000 nhá. Bao đẹp, bao xịn sò nhá. Màu này nó rất chi là đẹp luôn, nó rất chi là nhiều màu luôn cho mình như này. Có phích nối, có chống nước cho mình luôn. 330k. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em mã là led nước. Rất đẹp luôn. Con này trang trí thì bao xịn sò, bao đẹp cho cả nhà mình luôn. Con này bao bền, chống nước các kiểu cho mình luôn. Rồi, em qua mã cho mình luôn với cái giá là 330.000. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con led cầu nhỏ này nữa này. Dòng led cầu nhỏ này của nhà em thì dòng này nó sẽ là một cái dòng led mà hỗ trợ cho mình là dây dài 3,5 mét nhé cả nhà nhé. Con này thì dây dài 3,5 mét thôi. Đây thì em sẽ cắm luôn cho cả nhà mình xem luôn. Nó sẽ nháy như này và nháy đủ màu như này. Dòng led cầu này em Hà đang để cho mình với giá là 30.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là led cầu với giá là 30k. 30k cho con led cầu như này luôn. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con led này gọi là led ngôi sao. Led gạo. Đây là led gạo này cả nhà ơi. Dòng led gạo này thì xài rất chi là sướng luôn và rất chi là đẹp luôn về cái dòng led gạo này nhá. Led gạo này thì nó sẽ là một cái dòng led là hỗ trợ cho mình sử dụng. Đây, sử dụng cho em con này thì nó sẽ có cả cái điều khiển màu của nó như này. Đấy, các anh thích thì mình điều khiển như này thôi em. Đó, chuyển màu các kiểu như này cho mình luôn. Rồi, cái dòng led này thì nó sẽ là dài 20 mét và có 200 bóng như này nhá, 200 bóng con như này. Đó, em gọi là led gạo. Dòng led gạo này thì em Hà đang để cho mình với giá là 190.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là led gạo với giá là 190k. Hàng sẽ là hàng cao cấp, hàng trong hộp như này nhé. Hàng này là của nhà em bán led này toàn hàng trong hộp như này luôn. Và con này nhà em là chống nước luôn cho mình nhá, chống nước rồi lại là mình sử dụng cho em chống nước các kiểu rất chi là cao luôn. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em mã là led gạo với giá là bao nhiêu ạ? 190.000 cho con led gạo như này luôn, để chống nước làm các cái trại trung thu cực kỳ là đẹp luôn nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con led bông. Đây là led pháo bông của nhà em này. Đợi em xíu em lấy led pháo bông cho cả nhà mình xem luôn. Con này thì nó sẽ tỏa lên đẹp lắm. Đây, nhà nhìn không? Đó. Con này thì nó sẽ có những cái dây này mình về mình tháo ra, mình làm tỏa ra như kiểu cái bông cái pháo bông cho em nhá. Dòng này thì led pháo bông này thì con này nó sẽ là cái loại mà dây dài 5 mét nha cả nhà nhá, dây dài 5 mét và nó sẽ có đôi 4-5 chùm luôn này như này luôn cho mình. Đó, 5 chùm led như này luôn. Và dòng này thì nó cũng là một dòng chống nước các kiểu cho mình luôn, hàng bao xịn sò. Con này em Hà đang để cho mình với giá là 350.000 nhá, 350.000 cho cái con led bông này nha cả nhà nhá. Mình lên mã em là led bông với giá là 350.000 cho con led bông như này luôn. Hàng này thì nó sẽ là hàng cao cấp, hàng nằm trong hộp nhá. Hàng thì nó rất chi là nhiều hàng luôn. Nhưng cái loại này là hàng cao cấp của em nha cả nhà nhá. Riêng đồ điện hay là đồ led thì em đều lấy hàng cao cấp, em không bán hàng thường. Nên cả nhà mình đừng so sánh nhá. Đó, 350.000 hàng sẽ là hàng nằm trong hộp. Đây, cái hộp của nó đâu nhỉ? Đấy, nó xoay cái hộp nó để đâu rồi đấy. Có cái hộp của nó đi kèm như cả nhà nhá. Hộp hàng nằm trong hộp cho em nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con là led giọt nước.
Đây, led này mình gọi là led ngôi sao, led giọt nước cho em cũng được luôn. Đây, cái dòng led này. Đó. Đấy, dòng này thì nó sẽ nháy như này cho mình luôn. Đây, nháy đủ như này luôn. Và con này thì sẽ là dây dài 10 mét cho mình luôn. Và có phích nối cho mình như này luôn. Đây, phích nối cho cả nhà mình luôn. Đó. Rồi dòng này thì hiện tại là em Hà sẽ để cho mình với giá là 70.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là led ngôi sao với giá là 70k. 70k cho led ngôi sao này nhá, nháy đủ màu như này luôn nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con led này gọi là led vuông. Con này là led vuông nha cả nhà nha, bởi vì là nó sẽ có cái hình vuông như này luôn. Để con này đẹp vô cùng luôn cả nhà, nhìn em cắm lên. Đó, led vuông nhìn đẹp vô cùng luôn. Rồi cái dòng led vuông này thì hiện tại là em Hà đang để cho nhà mình với giá chỉ có là 110.000 đồng. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em mã là led vuông với giá là 110.000 đồng. Đẹp lắm, con này đẹp vô cùng luôn đấy cả nhà. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em mã led vuông với giá là 110.000 đồng cho cái dòng led vuông này nha cả nhà nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con led bông mai. Đây, dòng này là dòng led bông mai của nhà em nhé. Rất ok luôn. Dòng led bông mai này thì nó sẽ kiểu là sáng. Đấy, nháy đủ màu như này luôn cho mình nhá. Con này led là led bông mai, lấy nháy đủ màu với giá là 25.000. Dây dài 3,5 m. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em là led bông mai với giá là bao nhiêu ạ? Led bông mai này với giá là 25.000 cho cái led bông mai này nhá. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con led kim tuyến của những em. Đây. Rồi, em chuyển hướng sang bên cái led kim tuyến này cho các anh luôn nhá. Dòng led kim tuyến này của nhà em thì nó sẽ là một cái dòng led mà bên trong nó có những cái kim tuyến như này luôn. Đó. Và con này thì nó sẽ có 10 bóng như này và dây dài 5 mét chống nước cho mình luôn nha các anh nhá. Đây, em tắt đi cho các anh nhìn rõ. Đó, led của nó như này luôn nhé, và led như này luôn, dài như này luôn. Rồi cái dòng này thì nó sẽ có phích nối dài luôn. Hiện tại em Hà đang để cho mình với giá là bao nhiêu ạ? 260.000. Sẽ là dài 5 mét, 10 bóng như này, chống nước cho mình luôn nhá. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em là led kim tuyến với giá là bao nhiêu? 260k. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em. Rồi còn con này là led ngôi nhà. Đây là led ngôi nhà của nhà em. Đó, led ngôi nhà này thì nó sẽ là như kiểu là một cái hình vuông như này nha. Và con này bao đẹp luôn, bao xuất sắc luôn. Các anh đi ra ngoài nhìn mê mẩn luôn với cái led này luôn. Đó, dòng này thì nó sẽ là một led như này. Và con này thì nó sẽ là dây dài 10 mét, có 10 bóng luôn. Và con này thì nó sẽ có khoảng chiều cao, chiều rộng của nó là, ví dụ như là chiều cao của nó thì chắc là khoảng tầm mấy phân đấy, 4-5 phân như này luôn. Chiều dài của nó thì khoảng tầm 3-4 phân gì đấy cả nhà nhá. Đó, cái tầm đấy nếu như mà ai mà cần biết chính xác thì cứ alo em Hà để em Hà đo đạc cho mình nhá. Rồi con này thì nó sẽ là một led là dài 5 mét này, sẽ có 10 bóng như này luôn. Mình về mình răng nhà mình thì thôi đẹp luôn, em bao đẹp luôn. Với giá là bao nhiêu ạ? 320.000 một bộ. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là led ngôi nhà với giá là 320.000 một bộ nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con đây là cái con ổ điện. Đây dòng ổ điện của nhà em đây. Đó, em vừa xài cho cả nhà mình xem luôn về cái dòng ổ điện này. Đó. Cái dòng ổ điện này nhà em thì dòng này nó sẽ có 1, 2, 3, 4 công tắc như này luôn. Và sẽ có luôn cho mình 3 cái cắm cổng USB này luôn. Và cái cắm cổng USB này thì nó sẽ có cái hiện đèn led luôn lên này nhá. Con này thì hiện là nó sẽ là có công suất của nó sẽ là 1.500W nhá. 1.500W này cả nhà nhá. Và số của nó là 250V. Đó, điện của nó chạy này. Và con này là hãng của ND nha cả nhà nhá. Hàng này là hàng nội địa chung. Em nói rõ là hàng nội địa chung. Và con này là hàng nội địa chung xuất sang Mỹ. Và con này thì nó sẽ có một cái lượng dây của nó là dây này nó sẽ như kiểu cái dây nám như này cho mình luôn. Đó cả nhà. Khác biệt của cái dòng này là như thế nhá cả nhà nhá. Dòng này thì đây cả nhà nhìn hàng cao cấp của nhà em này. Em bao hàng chất lượng luôn, riêng cái đồ điện của nhà em á. Đó, cả nhà nhìn thông số nó có ghi hết trên cái chuôi này của nó nhá. Rồi cái dòng này thì hiện tại là em Hà đang để cho mình là một cái ổ này với giá là 130.000. Mời các anh nhanh ta lên đơn giúp em. Mã này là mã ổ điện xanh với giá là 130.000 cho dòng ổ điện xanh này. Các anh mua, mình cứ đi mua tất cả các dòng ổ điện đi, mua một ổ nhà em Hà về thấy khác bọt liền luôn các anh ạ. Khác lắm.
Khác với tất cả những cái dòng mà các anh đang mua ở những chỗ khác, em nói thiệt luôn. Dòng này là hàng cao cấp của nhà em, mà hàng này hàng nội địa của nó chuẩn luôn, xuất Thái luôn cho em luôn nhá. Rồi với giá là 130.000 cho con ổ điện xanh. Rồi em xin phép qua mẫu lên sản phẩm tiếp theo cho mình nữa là về cái dòng con ổ điện dài của nhà em. Đây, đây là dòng ổ điện dài của nhà em nhé. Dòng này là dòng ổ điện mà sẽ là dài 1, 2, 3, 4, 5 công tắc. Dòng này là dòng 5 công tắc và sẽ có 3 ổ cắm USB riêng như này. Và con này mỗi một ổ cắm là sẽ có một công tắc riêng như này cho mình nhá. Và có đèn báo luôn cho các anh luôn. Bên trong thì được làm hoàn toàn là bằng đồng. Em bao luôn là hoàn toàn bằng đồng. Con này công suất của nó lên đến là 2500W này. Và con này nó sẽ là 250V. Đó, dòng điện của nó chạy đấy. Và sẽ có luôn đèn báo bên này luôn. Và con này là điện 10A nhá. Rồi, con này nó sẽ là hàng nội địa trung xuất sang Thái. Em nói rõ luôn là hàng nội địa trung xuất Thái thì hàng phải là đạt chuẩn 100% chất lượng cao mới được xuất khẩu đi nha cả nhà nhá. Rồi mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em. Hàng này em bao xịn sò, dây dài 5m nhá. Con này là dây dài 5m, con xanh là dài 4m5, con này là dài 5m này, chuẩn di 5m cho em luôn này. Và sẽ có thông số các thứ của nó dập hết trên như này luôn cho các anh nhá. Đó. Hàng bao xịn sò. Con này thì hiện tại em Hà đang để cho mình là 170.000. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là ổ điện dài với giá là 170k cho dòng ổ điện dài xịn sò này luôn. Giá cực kỳ là ok và chất lượng, quan trọng vẫn là chất lượng luôn. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con ổ điện cam nhà em. Dòng ổ điện cam này, con này nó sẽ là hàng một con, là hàng này là hàng Việt Nam chất lượng cao. Dòng này thì nó chạy lên đến là 8.000W cho em luôn nhá. Dòng điện chịu tải của nó thì con này nó sẽ hỗ trợ cho các anh này. Bếp từ, bếp ga, bếp lẩu, bếp nướng, các thể loại bếp đều sử dụng được hết cho em luôn về cái dòng này nhá. Và dòng này thì hiện tại là em Hà đang để cho các anh với giá là bao nhiêu ạ? Với giá chỉ có là 65.000 một ổ. Và bên trong của nhà em là được làm hoàn toàn bằng đồng. Và con này là bằng sứ chống cháy cho mình luôn, chống cháy, chống va đập, chống vỡ luôn. Nói chung là hàng chất lượng cực kỳ ok. Em đang xài hàng của hãng Fungold, hàng của Việt Nam nhá. Dòng sản phẩm này thì với giá là 65.000. Rồi em qua tiếp theo luôn của nó nữa là dòng dây của nó. Đây là dây của nó thì nó sẽ chịu tải lên đến là 6.000W cho mình luôn. Dòng này thì nó sẽ là hỗ trợ cho các anh là cắm tất cả các cái dòng bếp từ, bếp lẩu, bếp ga đều sử dụng được luôn. Những cái thiết bị văn phòng đều sử dụng được. Và con này thì em đảm bảo 100% bên trong là bằng đồng, chuẩn di của nó. Rồi dòng sản phẩm này thì nó sẽ là nằm trong bao bì như thế này luôn. Hàng Fungold, hàng chất lượng cao. Riêng hàng nhà em đây cứ nằm trong hộp hàng như này nhá, không hàng trôi nổi, không hàng vớ vẩn. Rồi dòng này thì em Hà đang để cho mình với giá là 60.000. Nếu như anh nào mà lấy cả cặp cả dây như này thì em Hà sẽ để cho mình với giá là 120.000 một cặp như này, cả cặp cả dây, dây dài 5m nhá. Rồi con này thì hiện tại là nguyên dây của nó sẽ là 60.000, mời các anh nhanh tay lên đơn. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con là vừa ổ vừa dây vừa phích cắm luôn như này luôn. Đây. Con này là công tắc này, đuôi đèn này và dây cắm như này. Hiện tại là một dây như này thì em Hà sẽ để cho mình với giá là bao nhiêu ạ? Với giá là dài 8m với giá là 65.000. Con này là hàng Việt Nam chất lượng cao nhá. Có sao là em nói rõ luôn nhá. Ở đâu nói rõ luôn. Fungold, hàng Việt Nam, thiết bị chất lượng cao chuẩn luôn. Cho mình là con này sẽ là dây dài 5m với giá là 65.000 cho cả nhà mình luôn. Rồi con 8m với giá là 65.000. Còn con 5m với giá là 45.000 nhá. Ai lấy cỡ nào báo có chuẩn di cho nhân viên hỗ trợ chốt đơn hàng cho mình cho chuẩn nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con ổ điện. Đây là dòng ổ điện phích chia 5 thông minh. Dòng phích chia 5 thông minh này của nhà em thì dòng này nó sẽ là chia 5 như này cho mình luôn. Bên trong thì là làm hoàn toàn là bằng đồng như này luôn. Dòng này thì hiện tại là em Hà đang hỗ trợ cho các anh với giá là bao nhiêu ạ? Với giá là 35.000, hàng của công ty Fungold với giá là 35k. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là ổ điện phích chia 5 thông minh với giá là 35.000. 35.000 cho cái phích chia 5 thông minh như này luôn. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là ổ điện mã 1. Dòng này mình lên mã giúp em là ổ điện mã 1 nhá. Vì sao? Vì giá nó trùng với cái loại 35.000 kia.
Con này thì bên trong cũng được làm hoàn toàn bằng đồng và cái nhựa của nó là nhựa chống cháy, chống vỡ và chống va đập cho mình luôn. Sẽ có luôn cho mình cả cái đèn báo như này. Và dòng này thì nó sẽ được hoàn toàn là bằng đồng bên trong như này nhá. Thiết kế hoàn toàn bằng đồng như này, cả nhà mình nhìn đã biết là đồng rồi. Rồi con này thì hiện tại em Hà đang để cho mình với giá là 35.000. Mình lên đơn giúp em là ổ điện mã 1 với giá là 35k cho con ổ điện mã 1. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con phích điện siêu chịu tải. Dòng này siêu chịu tải của nó lên đến là 6.000W luôn. Và dòng này em sẽ bán theo cặp với giá chỉ có là 25.000 cho một cặp phích điện siêu chịu tải. Mời các anh nhanh tay lên đâu giúp em là ổ phích điện siêu chịu tải với giá là 25k. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con là công tắc. Công tắc này là đuôi đèn không dây. Dòng này là dòng đuôi đèn không dây. Hiện tại em Hà sẽ để cho mình với giá là bao nhiêu ạ? Với giá chỉ có là 10.000 đồng. 10.000 đồng cho cái ổ điện không dây như này nhá. Mình lên hộ em là đuôi đèn không dây với giá là 10.000 đồng. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con ổ điện âm này. Đây là dòng ổ điện âm, mà con này là ổ điện siêu chịu tải nhá. Dòng ổ điện siêu chịu tải này thì dòng này em Hà sẽ để cho mình với giá là 25.000. 25.000 cho một cái ổ điện siêu chịu tải phích âm nha. Mình lên mã giúp em là phích âm với giá là 25.000 cho một cái dòng siêu chịu tải này. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đầu giúp em luôn. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con đuôi đèn xoay đa năng. Đó là dòng đuôi đèn xoay đa năng nhà em. Mình xoay được 180 độ cho em. Mình gắn lên tường để sử dụng giúp em nhá. Dòng này thì hiện tại là em Hà đang để cho mình với giá chỉ có là bao nhiêu ạ? Với giá chỉ có là 15.000 đồng. Mời các anh nhanh tay lên đâu giúp em là ổ điện siêu chịu tải với giá là 15k. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con phích âm thường này. Cái dòng phích âm thường này thì em Hà đang để cho mình với giá là 8.000 đồng. Phích dương em cũng đang để cho mình với giá 8.000 đồng. Còn đây là con công tắc nhót. Đây là công tắc nhót cho mình nhá. Công tắc nhót này thì em Hà đang để cho mình với giá là bao nhiêu ạ? 10.000 đồng. 10.000 đồng cho công tắc nhót như này nhá. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con ổ điện phích chia này. Đây là cái dòng mà ổ điện này mình chia ra đây. Đó. Con này là ví dụ như là cái dòng nhà mình mà sử dụng mà nó không có cái loại cắm 3 choạc á thì mình sử dụng cho em cái loại này nhá. Dòng này thì em Hà đang để cho mình với giá là 25.000 cho một cái phích chia như này nhá. Mình lên hộ em mã là phích chia với giá là 25k. 25k cho cái phích chia như này luôn. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con Automat. Đây. Con này là con Automat của Panasonic. Dòng này nó sẽ là 20A. Thì cái dòng này em Hà sẽ hỗ trợ cho mình với giá là chỉ bao nhiêu ạ? Với giá là 30.000 đồng. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là Automat với giá là 30.000 đồng nhá. 30.000 đồng cho cái Automat này thôi. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em. CP chống giật đấy. Con này thì nó sẽ hỗ trợ cho mình là cực kỳ là hay luôn với cái dòng CP này luôn á. Đấy, nó làm gì mà nó lại bật lên này được rồi. Đó. Rồi, mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nha. Với giá là 35.000. Chưa biết cách đút vào. Rồi. 30.000. 30.000. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con là ổ điện này là ổ điện chống va đập giúp em Hà luôn. Dòng này thì sẽ hỗ trợ cho mình là ví dụ như là mình làm gì mà nó bị va đập hay là lo bị chảy chụa thì mình sử dụng cho em nhá. Dòng này thì hiện tại là em Hà đang hỗ trợ cho mình với giá chỉ có là 50.000. 50.000 cho một cái con ổ điện như này luôn. Bên trong hoàn toàn bằng đồng. Và hàng này là hàng cao cấp nhé. Với giá là 50k. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhé. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con chìa khóa. Đây. Dòng ổ khóa nha em. Dòng ổ khóa nha em thì em lên trước tiên đó là về cái dòng con ổ khóa này là ổ khóa chữ U. Dòng ổ khóa chữ U này thì con này nó sẽ là hàng của Jojo và em bảo hành cho mình 5 năm luôn. Hàng này là hàng của USA chuẩn xịn sò luôn cho mình đấy. Dòng này thì hiện tại em Hà đang để cho mình với giá là 130.000. Mình lên mã cho em là ổ khóa chữ U với giá là 130k. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là về cái dòng con khóa này là khóa phanh đĩa. Dòng khóa phanh đĩa này mình lên mã giúp em là khóa phanh đĩa này. Dòng này em Hà cũng đang hỗ trợ cho mình với giá là 130.000.
130.000 cho cái dòng khóa phanh đĩa. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là khóa phanh đĩa với giá là 130k nhá. Rồi em qua luôn cho các anh luôn nữa là về cái dòng sản phẩm là cái áo mưa cũng như là cái dây chuyển nguồn của những em. Đây, dòng này là dòng dây chuyển nguồn cho mình, hỗ trợ cho mình là sử dụng cho em là chuyển nguồn từ điện 220. Đây, từ điện 220 sang 110. Con này chỉ sử dụng cho máy cơ, không sử dụng cho máy điện tử, không sử dụng cho điện tử nhá. Con này là nó sẽ có một cái giấy thông dịch của nó này, đi sử dụng cho máy cắt, máy khoan, máy hàn các kiểu linh tinh đấy. Rồi dòng này thì hiện tại là em Hà sẽ để cho mình với giá là 80.000 đồng xả kho nhá. Xả kho với giá là 80.000 đồng. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là mã này là mã là fix chuyển đổi. Fix chuyển đổi với giá là bao nhiêu ạ? 80.000 đồng. 80.000 đồng cho cái dòng fix chuyển đổi từ điện 220 xuống điện 110 nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho các anh nữa là về cái dòng con áo mưa. Dòng này là dòng áo mưa của hãng sữa Vinamilk tặng. Và dòng này thì hiện tại là nó sẽ là chiều rộng của nó là 1m cho đến 1m1. Chiều dài của nó là 1m2 cho mình luôn nhá. Và dòng này thì em sẽ để cho gia đình nhà mình với giá bao nhiêu? 90.000 đồng. Các anh ra ngoài không bao giờ mua được con áo mưa cánh dơi với giá chỉ có 90.000 đồng đâu. Em đảm bảo luôn đó. Bởi vì cái dòng này của nó là một cái dòng mà cực kỳ là bền và chắc luôn cho mình luôn. Đây, em cho các anh xem luôn. Con này thì nó sử dụng khá là ok. Cái thứ nhất là cái chất liệu của nó sẽ mặc vào cảm giác là mát, không có bị bí hơi. Và cái thứ hai này của nó sẽ là dòng này của nó sẽ là dai, cảm giác là nó sẽ dai cái áo mưa, không lo bị rách. Rồi dòng này thì hiện tại là với giá chỉ có 90.000 đồng. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi em qua tiếp theo luôn cho mình nữa là dòng dù. Dòng ô dù của nhà em thì dòng này em sẽ bán là cái dòng dù loại 1 nhá. Em không bán dù loại 2 đâu. Đây, dòng dù nhà em thì nó rất chi là nhiều màu cả nhà ơi. Nó có nhiều màu lắm. Và xin vui lòng là nếu hết màu thì xin vui lòng không chọn màu cho em nhé. Dòng này sẽ là dù này là dù dù tự động. Và con này thì của nhà em là nó sẽ có luôn cả cái lò xo ở đây này. Đây này, lò xo ở chỗ mình bật ra bật vô này. Và dòng này là dòng hàng cao cấp chuẩn xịn loại 1 cho em luôn. Cả nhà mình nhìn từ cái nấc may của nó đây. Nấc may của nó này, cả nhà nhìn này. Đó, 10 mũi như cả 10 đều vắt như vắt chanh luôn. Hàng này là hàng xuất dư sang Nhật luôn ấy. Hàng này hàng xuất dư đó. Rồi con này thì hiện tại là em sẽ để cho mình với giá chỉ có là 120.000 cho hàng cao cấp này nha. Dù này là dù cao cấp này cả nhà nhìn này. Đây, cái chỗ này nó sẽ phát hiện ra dù cao cấp hay không là mình sẽ ở đây. Và con này nó sẽ là dù to, dù rộng luôn. Để cho anh mình đi khoảng được tầm từ 2 người nhá, 2 người trở lên nhá. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em là dù bật tự động với giá là 120.000 cho một con dù tự động như này. Mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Rồi, em qua luôn cho các anh nữa là về cái dòng con giấy. Dòng này là dòng giấy cao cấp nha các anh nhá. Dòng này là dòng giấy rút cao cấp này. Đây em mới về để em khui luôn ra. Em giới thiệu luôn cho nhà mình luôn dòng giấy này. Ui ôi, dòng xịn lắm luôn đấy các anh ơi. Vừa mở ra đã thấy nó xịn sò rồi các anh ạ. Này các anh nhìn. Các anh nhìn thì có thấy đa sướng không? Ui em nhìn thấy em nhìn thôi em đã thấy đã rồi. Còn em chưa biết chất liệu nào nhưng mà em nhìn thấy là em đã ưng cái bụng này này. Nhìn, hai nhìn. Từ cái bọc pin đúng là hàng cao cấp của nó, sờ phát biết liền luôn đấy cả nhà ơi. Đây để đảm bảo chất lượng dai và mịn, giấy cao cấp, giấy khăn giấy cao cấp. Thôi em bóc em khui luôn để nên nhà em xài luôn này. Đó. Dòng này ok đấy các anh, ok la đấy. Cũng khá là ok. Đây, ui trời ơi này các anh nhìn. Đúng là tiền nào vài đấy các anh ơi. Nhìn này, hàng cao cấp nó xịn thật. Cầm vào sướng lắm. Đây các anh chưa cầm chưa biết thì mua về cầm để biết theo em Hà nhá. Rồi đấy, bao xịn bao dai cho mình luôn. Hàng cao cấp mà. Rồi mời các anh nhanh tay lên đơn giúp em hàng cao cấp nhưng tiền cũng cao cấp đấy, em nói luôn. Con này thì hiện tại là em Hà đang để cho mình một cái khăn giấy như này với giá là một cái bịch này nhá, với giá là 160.000, 160.000 cho một cái bịch như này luôn. Ui dồi ôi, cả nhà ơi, còn có cả mã quét QR như này nữa. Ui dồi ôi, hàng sao mà chất như nước cất luôn. Hàng chuẩn luôn đấy các anh chị ạ. Hàng bao xịn sò đấy. Mời các anh chị lên đơn giúp em nhé. Chờ nhìn được cái tem mác nữa. Ui dồi ôi cả nhà mình ơi, hàng thường xài nhiều rồi, chuyển hàng xài hàng cao cấp cho sướng đi. Đắt mà lại thành rẻ, rẻ mà thành đắt đấy cả nhà. Xài một tờ này lau mồm lau miệng cả thoải mái luôn. Cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Giấy cao cấp với giá chỉ có là bao nhiêu? Ô,
Cả nhà ơi, nó còn đi kèm luôn cho mình cả cái miếng dán như này nữa. Ui giời, sành điệu thế nhỉ. Đây cả nhà ơi, mình dán lên tường cho em. Nguyên cái miếng dán này của nó đã ăn tiền rồi, chứ đừng nghĩ đến cả cái giấy này của nó cả nhà. Cứ một bịch giấy này là đi kèm sẽ là một cái miếng này nha cả nhà nhá. Còn nếu mà cả nhà mình ăn chơi thì làm luôn cả một thùng này về xài cho em. Đây, một thùng này là xài cho em luôn. Nếu như ai lấy một thùng thì cứ một cái bịch này em sẽ bớt 10.000. Mỗi một bịch này em bớt 10.000. Ở trong này nó sẽ có 4 bịch, nó ghi rõ 4 bịch này. 4 bịch như này nhá, làm một thùng về cho em xài cho sướng ấy. Đây. Đấy. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em với giá là bao nhiêu ạ? 160.000 một bịch nhá. Đấy. Ui dồi ơi. Lời còn lời cảm ơn nữa này. Đấy, lời cảm ơn này. Lời nhắn gửi cảm ơn bạn đã sử dụng và tin tưởng sản phẩm của chúng em. Ôi dồi ơi. Đấy, còn gì mà xịn sò bằng nữa cả nhà. Đây, đấy. Nó có cả cái miếng này đi kèm nha cả nhà nhá. Đấy, mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhá. Là giấy xịn, khăn giấy xịn với giá chỉ có là bao nhiêu ạ? 160.000 cho một bịch khăn giấy xịn như này. Cứ 160.000 một bịch như này luôn. Đó. Còn ai lấy khăn giấy thường thì với giá chỉ có 30.000 thôi nhá. Khăn giấy thường thì 30.000. Còn khăn giấy xịn như này thì với giá là bao nhiêu ạ? Với giá là 160.000 nhé. Đắt sắt ra miếng. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhé. Con này thì số lượng của nó, số khăn của nó bên trong cũng nhiều hơn cái loại khăn thường. Khăn thường thì 30.000 thôi, nhưng mà số lượng khăn ít hơn. Hàng này hàng chuẩn VIP cao cấp rồi. Mời cả nhà mình nhanh tay lên đơn giúp em nhé. Rồi em xin phép dừng like tại đây. Thì em cảm ơn gia đình nhà mình đã quan tâm và theo dõi Xúc Ngọc Hà nhà em nhé. Em xin chào và tạm biệt. Hẹn cả nhà mình vào video tiếp theo. Đi qua thì nhớ cho em một nút like và một nút đăng ký kênh để nhiều người biết tới Xúc Ngọc Hà nhà em nhiều hơn. Em xin chào và tạm biệt cả nhà.